Xin chào các bạn, hôm nay chúng ta cùng đến với hành trình của máy xúc. Máy xúc hôm nay sẽ đi đến công trường để xúc đá rất là xa xôi. Để đến được công trường thì máy xúc sẽ nhờ đến ô tô tải hạng nặng. Ô tô tải hạng nặng sẽ chở máy xúc đi. Chuẩn bị nhá. Chuẩn bị nào. Lên lên nào, lên nào, cho cần xuống đây, chắc vào, bắt đầu đi, đổ, đứng lại nào, sẵn sàng chưa? Máy xúc của ô tô đã sẵn sàng, lại đổ ra, lên một lần nữa. Bắt đầu đi nha. Tít tít. Lên tít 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 tít. Tít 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 tít. Tít. Tít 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 tít. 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 Ô tô tải đang đi trên đường bê tông. Zin. Hôm nay trời nắng rất là to, đường rất là nóng. Đang lái xe chắc là rất mệt mỏi, rất là vất vả. Cũng máy xúc rất là nặng. Gần đến công trường rồi, đi một đoạn nữa thôi. Sắp đến rồi. Chỗ này đường khó đi, phải đi từ từ thôi. Zin. Đường chỗ này rất khó đi. Rất từ từ. Đây nào, đã đến công trường rồi. Máy xúc xuống đi nào. Thì máy xúc xuống nha. Máy xúc chuẩn bị xuống nào. Chuẩn bị xuống nha. Máy xúc đã xuống rồi. Cảm ơn bạn ô tô tải nha. Rất cảm ơn bạn. Tớ ở lại đây làm việc. Không có gì. Tớ chào bạn máy xúc nha. Tớ đi về đây. Đây, bạn máy xúc đã đến công trường rồi. Xúc thử đây. Này là máy xúc phải sán. Cả một núi đá. Chà. Thôi, bây giờ thì tớ xin chào các bạn. Chúc các bạn vui vẻ. Các bạn nhớ đăng ký để được xem các video mới nhất của chúng tớ nhé.